xa lúc vui em bao giờ cũng cười rất cục cức vì dồn tan khó cưỡng lúc bên anh bao giờ cũng cười văng cục cức xa 200.000 mét nói chung anh chị là Võ Thị Diễm My với em anh chị là cục cức chó. Ê bà kia kìa, khi lửa ai.